Có người đã thử dúi tiền vào tay Ngài. Ngài từ chối. Người đó thử lần nữa, lần này đặt tiền xuống đất trước mặt Ngài, rồi chắp tay vái. Ngài bước qua, không nhìn lại. Lần thứ ba, người đó gần như van xin. Ông nói, lời con chỉ muốn cúng dường Thầy, xin Thầy nhận cho con được phước. Và Ngài dừng lại, quay sang, nói một câu. Người đàn ông đó sau này kể lại, ông đã khóc trên đường về nhà. Không phải vì buồn, mà vì lần đầu tiên trong nhiều năm, ông nghe một câu khiến ông phải tự hỏi mình đang sống vì điều gì. Chúng ta sẽ đến câu đó. Nhưng trước tiên, bạn có bao giờ tự hỏi, tại sao hình ảnh một người từ chối tiền lại khiến hàng triệu người Việt bị chạm đến như vậy? Không phải vì Ngài nghèo, không phải vì Ngài không biết tiền là gì, mà vì trong sâu thẳm, chúng ta đều biết, có những thứ tiền không mua được. Và chúng ta đã quên mất điều đó từ lâu rồi. Sư Thích Minh Tuệ, tên khai sinh là Lê Anh Tú, sinh năm 1961 tại Hà Tĩnh. Trước khi xuất gia, Ngài từng là một người bình thường. Có công việc, có cuộc sống, không có gì đặc biệt, theo nghĩa thế gian. Rồi Ngài bỏ lại tất cả. Không phải vì cuộc sống quá khổ, không phải vì thất bại hay mất mát, mà vì Ngài chọn một con đường khác, con đường của những vị tu sĩ Phật giáo Nguyên Thủy, dòng Theravada, thực hành theo 13 pháp đầu đà. Bạn có biết đầu đà là gì không? Trong tiếng Pali, ngôn ngữ của kinh điển Phật giáo Nguyên Thủy, Dhutanga là 13 hạnh tu tự nguyện. Không phải hình phạt, không phải ép buộc, mà là sự lựa chọn có chủ ý để cắt đứt từng mối dây ràng buộc giữa bản thân và thế giới vật chất. Một trong những hạnh đó, không nhận và không giữ tiền. Không phải cố gắng không dùng nhiều tiền, không phải sống tiết kiệm, mà là không chạm vào tiền, không nhận tiền, không để tiền đi qua tay mình. Và Ngài giữ hạnh đó từ ngày đầu tiên bước ra khỏi nhà, đi chân trần trên đường quốc lộ, cho đến khi hàng triệu người biết tên Ngài. Dọc đường, không ít người đã thử. Họ dúi tiền vào bình bát, nhét tiền vào tay Ngài lúc Ngài đang đi, đặt tiền xuống đất rồi vái lạy. Có người còn chạy theo Ngài cả 100 mét, cố thuyết phục. Ngài đều từ chối, nhẹ nhàng, không giận, không phán xét, chỉ từ chối. Nếu bạn cũng đang tìm kiếm điều gì đó bình thường hơn trong cuộc sống này, đăng ký kênh, mình chia sẻ mỗi tuần. Và để lại bình luận ngay bây giờ, bạn biết đến Sư Minh Tuệ từ đâu lần đầu tiên? Còn bây giờ, hãy tiếp tục. Vì phần sau mới là phần khiến nhiều người phải ngồi lại một mình sau khi xem xong. Càng đi, càng có nhiều người đi theo Ngài. Không phải vài chục, không phải vài trăm. Có những ngày, đoàn người đi sau lưng Ngài dài đến mức nhìn từ trên cao xuống trông như một dòng sông người. Điện thoại giơ lên, tiếng bước chân, tiếng niệm Phật xen lẫn tiếng xe cộ bên đường quốc lộ. Người ta mang đến thức ăn, nước uống, trái cây, bánh mì. Ngài nhận thức ăn, đủ cho một bữa. Phần còn lại, Ngài không nhận. Và tiền, dù ai đưa theo hình thức nào, Ngài vẫn từ chối như lần đầu tiên. Chú ý vào đây. Có người hỏi Ngài thẳng, thưa Thầy, Thầy không nhận tiền thì lỡ có chuyện khẩn cấp, Thầy làm sao? Ngài cười, nói rằng đã đi được bao nhiêu năm rồi, chưa có chuyện gì mà tiền mới giải quyết được. Câu trả lời đó nghe có vẻ đơn giản, nhưng bạn thử ngồi với nó một chút. Chúng ta sống trong một xã hội mà câu đầu tiên khi gặp khó khăn là bao nhiêu tiền? Chúng ta tích lũy tiền như một cái lưới an toàn, để lỡ có gì, mình còn có chỗ bám. Và điều đó không sai. Điều đó rất người. Nhưng Ngài đang sống chứng minh điều ngược lại, rằng có một kiểu an toàn khác. Không phải an toàn từ bên ngoài vào, mà an toàn từ bên trong ra. Người ta không chỉ bị thu hút bởi Ngài vì Ngài đi bộ xa, không phải vì Ngài chịu đựng nhiều, mà vì trong ánh mắt Ngài, và nhiều người đã nói điều này sau khi gặp Ngài trực tiếp, có một thứ họ không thể đặt tên. Một thứ bình thản. Không phải bình thản vì không có gì xảy ra, mà bình thản ngay giữa tất cả những gì đang xảy ra xung quanh. Bạn có nhận ra không? Người Việt mình bị chạm mạnh không chỉ vì Ngài từ chối tiền, mà vì chúng ta đang sống trong một xã hội mà tiền đã len lỏi vào từng ngóc ngách của cuộc sống. Từ bệnh viện đến chùa chiền,
từ tình cảm đến lòng tin, và rồi bỗng dưng xuất hiện một người nói, không, tôi không cần. Và người đó không bất hạnh. Người đó đang đi, đang thở, đang mỉm cười. Và bây giờ, câu Ngài nói với người đàn ông đó. Người đàn ông đã thử 3 lần. Lần cuối, ông nói, Lệ con chỉ muốn được cúng dường thầy để có phước. Ngài nhìn ông, rồi nói, đại ý, vậy nếu thí chủ muốn có phước, thí chủ không cần cho tôi tiền. Thí chủ hãy buông bớt thứ thí chủ đang cầm. Chỉ vậy thôi. Không phải câu nói của một người đang muốn dạy đời. Không phải lời giảng từ trên xuống. Chỉ là một câu, nhẹ như không khí. Nhưng nó chạm đúng vào một chỗ mà người đàn ông đó đang giữ chặt mà không biết. Ngài không từ chối tiền vì tiền xấu. Không phải vì người cho xấu, mà vì Ngài hiểu, mỗi lần mình nhận một thứ không cần, mình đang buộc thêm một sợi dây vào bản thân. Và Ngài đang sống không phải để chứng minh điều gì với ai. Ngài đang sống để thực hành, mỗi ngày, mỗi bước chân, mỗi lần từ chối, cái hạnh buông bỏ đó. Câu hỏi Ngài để lại cho tất cả chúng ta, không bằng lời giảng mà bằng chính cuộc đời Ngài. Bạn đang giữ những gì mà thật ra bạn không cần, và chúng đang nặng bao nhiêu? Vậy bạn mang gì về từ câu chuyện này? Thứ nhất, hôm nay bạn đang giữ thứ gì mà không cần? Không phải nói đến tài sản lớn. Chỉ một thứ thôi. Một mối lo. Một kỳ vọng. Một thứ bạn cầm chặt vì sợ, chứ không phải vì yêu. Thứ hai, Ngài không từ chối tiền để nổi tiếng. Ngài từ chối vì đó là tu tập của Ngài. Và bạn đang làm điều gì trong cuộc sống này vì bản thân nó, không phải vì ai đó đang xem. Thứ ba, lần tiếp theo bạn cảm thấy cuộc sống đang quá đầy, quá nặng, quá nhiều thứ phải lo. Hãy nhớ, có người đang đi chân trần trên nhựa nóng, không tiền, không mái che, và nói rằng mình đang hạnh phúc. Không phải để bạn thấy xấu hổ, mà để bạn nhớ rằng cái bình yên bạn đang tìm kiếm có thể không nằm ở chỗ bạn đang tìm. Câu hỏi để lại cho bạn hôm nay, nếu bạn gặp sư Minh Tuệ trên đường, bạn sẽ hỏi Ngài điều gì? Để lại bên dưới, mình đọc hết bình luận. Và nếu video này chạm đến bạn một điều gì đó, dù nhỏ, chia sẻ cho một người bạn nghĩ họ cần nghe điều này hôm nay.